hôm nay mình sẽ có một cái photoshoot ở nhà. Bây giờ dịch nên là không có đi ra ngoài chơi, thế nên là vợ chồng mình kiểu hay tìm các cái để làm ở nhà ấy. Hay chụp ảnh, rất là thích chụp ảnh. Đầu tiên mình sẽ che khuyết điểm. Vì vùng da mắt rất là nhạy cảm và mỏng, mà da mình thì lại là da khô nữa, thế nên là nếu mà chọn các cái sản phẩm tuy là có độ che phủ cao, giống như kiểu che khuyết điểm của NARS chẳng hạn rất là nổi tiếng, nhưng mà khi dùng trên mắt của mình ý, thì nó lại rất là khô, nhăn trên mắt nó hiện ra rất là rõ, thế nên là mình lại phải lựa chọn những sản phẩm phù hợp với mình, chứ không phải là kiểu cứ nhiều người dùng thì là mua. Và mình thấy cái sản phẩm che khuyết điểm của 3CE này rất là ok. Cái này mình dùng trong rất nhiều video clip của mình rồi, và có một cái video mình làm các bước che khuyết điểm rất là kỹ sử dụng palette concealer này của 3CE, mình sẽ để link ở trên này cho bạn nào quan tâm nhé. Cái màu vừa rồi mà mình dùng để che khuyết điểm là màu này, nó có hơi một chút tông cam. Thường mọi người rất là hay hỏi mình là hôm qua em không ngủ sớm mà, nhưng mà thực ra không phải, mà mắt mình nó luôn luôn thâm như thế, có bạn nào cũng bị như vậy không? Cái câu hỏi rất là trả lời lại bảo là trong cái palette, cái bảng này thì cái màu tím này này nó sẽ phù hợp cho những cái bạn mà muốn che các vùng da tối màu. Tức là vùng này thì mình có ria mét, thế nên là nó hay bị tối màu so với các vùng da khác. Đương nhiên các bạn sẽ thấy nó lỗ chỗ đúng không? Nhưng mà khi mà chúng ta phủ cái kem nền lên lúc sau ấy thì mọi thứ nó sẽ hòa hợp với nhau. Mình kiểu hay nhanh nhổ đảo mà mình rất là hay quên, đúng không anh? Chính xác. Anh nghe thấy à? This is the first one. Oh, it's okay. It's okay. No, this one, it's like very friendly, like you can tell. Oh, chị có sôi giọt yêu nhỉ? Rồi. Đây là cam mèo thứ 3 của mình. Đây là tôi phải zoom vào đây. Mình sẽ cho điểm sexy tự nhiên. Nên mình rất là muốn sử dụng màu son này, màu V22 của Mercy Velvet Tin trong bộ sưu tập Heritage mới ra gần đây ấy. Mình mua và swatch 4 cây này trong một cái video gần đây, nếu mà các bạn cần xem swatch thì hãy xem ở đây nha. 4 màu này là 4 màu đỏ rất xinh. Mình sẽ để tất cả các sản phẩm mà mình đã sử dụng trong video ở dưới description box. Bây giờ mình sẽ đánh kem nền. Cái kem nền này thì dùng rất là thích, nó kiểu ẩm với da mình khô và dùng rất là thoải mái. Khi mà make up ấy, đừng bao giờ quên vùng cổ. Nó sẽ nhiều lần mình kiểu mình lười xong mình skip ấy, xong lúc sau ra ngoài đường mặt trắng xong cổ đen. Luôn luôn phải nhớ là cổ nữa. Tiếp theo là kẻ mày đi. Đây là cái sản phẩm mình rất là yêu thích, đây là chỉ kẻ mày của I Don't Think So. Có chổi đầu và có đầu kia là em chỉ rất là nhỏ, rất là thích vì nó rất là ăn da. Vì hôm nay chụp ảnh nên là mình sẽ kẻ mày đậm hơn mọi khi. Mọi khi thì mình chỉ kẻ rất là tự nhiên thôi. Cái tip của mình khi mà mình đi chụp ảnh mình luôn luôn kẻ mày đậm, son đậm, má đậm. Còn mắt ấy, thật ra mắt lên ảnh nó lại, vì mắt mình rất là nhỏ, cái mí mắt mình rất là nhỏ nên mình còn đánh chi tiết đến cỡ nào thì. Ok các bạn, bây giờ mình sẽ đến phần mà lúc nãy mình quên, đấy là phần phấn. Có hai loại phấn thường thấy, thứ nhất là phấn nén, nó là phấn kiểu này. Thứ hai là bây giờ phổ biến hơn, đấy là phấn bột. Mình thấy mọi người dùng phấn bột bây giờ nhiều hơn, nhưng mà nó sẽ không kiềm dầu tốt bằng cái phấn kiểu nén kiểu này. Thế nhưng mà cái nhược điểm của cái em phấn nén này nó hợp với cho bạn nào da dầu thôi, còn bạn nào da khô như kiểu mình ấy không nên dùng nhiều. Make up hôm nay mình sẽ chú trọng vào việc tạo khối. Lên ảnh thì mình rất là thích cái mũi của mình nó nhỏ, nên mình sẽ control kỹ mũi ở mũi. Cái phần giữa cổ với cả mặt này mình sẽ cho một cái lớp này để cho nó kiểu hòa vào nhau hơn. Để mắt trước đi. Đây là cởi chì. Cái make up clip này thì sẽ rất là phù hợp cho những bạn nào mà đang quan tâm kiểu mà mới học make up và muốn tìm một cái make up mắt dễ nhất, thì mình recommend các bạn xem video đấy. Mình sẽ lấy một chút phấn mắt màu nâu. Mình sẽ dùng một cái chổi đầu dẹt, bé hơn thì càng tốt. Lấy phấn mắt màu nâu như thế này. Đây là một cái bảng mắt của GC mình khá là thích. Blend cái đống này ra với màu mắt thì nó sẽ giúp nó last lâu hơn. Và hôm nay mình muốn tạo hiệu ứng effect khói mắt một chút. Đối với những kiểu mắt như kiểu mí bé như bọn mình ý, không cần quá là tăng cao đâu, cứ tăng thấp mí mắt cũng được. Vì lúc mà mở lên ấy, nó sẽ như này này, trông nó sẽ thanh hơn rất là nhiều nếu mình làm quá dày. Thì cứ sát thôi, độ lên cao tầm 2-3 phân gì đấy, và theo shape của mắt. Đó, như này.
Nói chung không cần quá chính xác đâu các bạn. Mình make up có hôm đi ra đường mắt bên này lệch, mắt bên kia kiểu khác, không cần thiết là phải có nghiêm túc đâu, kiểu trông overall đẹp là được. Rồi, còn cái hang ở dưới thì cũng là như vậy. Xong mình cũng hơi toán ở chỗ này nữa để cho nó lâu trôi. Một lần nữa thì kẻ trì ấy, không cần quá chính xác đâu. Cứ cố làm sao sát chân mày, chân mi hết sức có thể là được. Trong vòng tầm vài phút đầu ấy, cái chỉ mắt nó chưa khô hẳn, nên là các bạn thoải mái kiểu sửa. Đấy là một cái điểm dựng mình rất là thích ở chì, đấy là kiểu rất là dễ để điều chỉnh. Mình có một cái video rất là chi tiết về việc mà sử dụng tăm bông ấy để hòa cái đường chì mắt vào cả phần mắt làm sao để mình không cần phải tốn tiền mua chổi. Các bạn có thể tham khảo ở trên video này nhé. Lại tiếp tục dùng cái màu nâu vừa nãy, cái màu nâu này. Cái palette này nhìn rất là đẹp. Và mình lại kiểu như sát chân mi thôi. Trời ơi, cái phần mắt này đậm kinh khủng. Thì lại dùng ngón tay tan đều ra thôi. Makeup là kiểu experience các bạn ạ, hãy cứ trải nghiệm sát đi mình sửa. Đặc điểm của phần mắt màu nâu đó là nhìn không bao giờ rõ là lệch mấy, nên là mình rất là thích. Nó làm cho mắt nó có độ sâu tự nhiên ấy. Thế nên chỉ của mắt nó đang hơi bị lệch một chút, mình sẽ điều chỉnh. Thắt nó lên. Thắt nó lên. Ok. Bây giờ mình sẽ kẹp mi thật trước. Kẹp thì kẹp từ gốc đến ngọn. Và mình đã từng thử rất là nhiều người chụp ảnh cho, nhưng mà kiểu mình cảm thấy mình trông rất là xấu trong ảnh. Cho đến khi chồng mình chụp ảnh ra đẹp, mình tự tin hơn rất là nhiều. Nên là đôi khi thực ra là chỉ là bạn chưa tìm thấy cái mà phù hợp với các bạn thôi, chứ không phải là nó không đẹp. Đối với kiểu make up này thì chỉ trải mascara thôi mình thấy đã rất là đẹp rồi. Tuy nhiên tại vì ngày hôm nay bọn mình sẽ còn quay video nữa, nên là mình sẽ dùng cả vi giả nữa. Ok, bây giờ là đến phần mà rất là khó đối với mình. Bây giờ mình sẽ giả mi giả. Mình rất là kém khoản này. Mình cắt lên mắt trước. Nhíp khó quá thì dùng tay ấn vào. Dùng cái này trước này. Đó, cho nó dính vào mắt. Sau đấy ngửa nó xuống để cho nó đúng chiều nữa. lại mi giả như thế này thì nó sẽ có một cái nhược điểm, đấy là nó sẽ rất là ngứa mắt khi mà đeo lên. Bạn nào chưa quen ấy, thì chỉ nên dùng loại mi mỏng thôi. Mình thì mình chấp nhận yếu tố đấy vì lên ảnh thì cái loại mi dày nó sẽ đẹp hơn. Lật nó xuống một chút. Đó, lật nó xuống một chút. Điều này thì nó sát vào chân mi. Ok, vậy là mắt đã xong. Đây là cũng phần mắt má của GC Powder Blush màu số 3. Mình sẽ để sản phẩm ở dưới description box nhé. Mình lấy một chút phấn này, sau đó mình kiểu giữa trung tâm vào. Cái chỗ mà mình đang dùng thì nó lấy phấn khá là nhẹ nên là nó cũng rất là dễ điều khiển. Bản thân cái màu này nó là một cái màu má rất là nhẹ, và bạn nào mà thích kiểu xài để đánh đi học hàng ngày thì thấy rất là tự nhiên. Mình đang này cho nó yêu nè. Màu phấn má này sẽ khá phù hợp cho bạn nào mà kiểu đánh đi học hàng ngày vì nó rất là nhẹ nhàng. Hôm nay mình sẽ sử dụng V22 của Heritage Summersy Velveteen. Màu này khá là xinh phải không nào? Sẽ rất là hợp với những bạn nào mà hay make up tone tây ấy, thì nó sẽ rất là đỉnh luôn. Bước cuối đấy là mình luôn luôn mút tay để phòng được việc là cái son nó sẽ có thể bị dây ra. Chồng ơi, lấy cho em tờ giấy ăn được không? Chồng, lấy cho em tờ giấy ăn. Lấy cho em tờ giấy ăn được không? Một tờ thôi. Cắt được. Có đẹp. Mút tay làm gì đấy? Để cho nó son nó ra ấy. Anh nghĩ mút tay làm gì? Và bước cuối mình quên mất, mình đã bỏ tóc xuống rồi. Thế là mình sẽ dùng cái xịt makeup Continuous Setting Mist của Morphe để set makeup. Chắc là bỏ tay nghe xuống. Bây giờ thì mình sẽ quay ra và giúp chồng mình thực hiện video chụp ảnh.
Vậy là make up của ngày hôm nay đã xong. Mình là Trang Hia, cảm ơn các bạn đã xem video này. Hãy subscribe, like cho kênh của mình và hãy gặp lại nhau trong video tới nhé. Bye.